Chào mừng tất cả các người anh em thiện lành đã quay trở lại. Mình là Câm Lợn và mình vẫn ẩn hại như mọi khi. Hôm nay trên kênh sẽ có một video về sản phẩm khá thú vị. Đây là một cái bàn phím, nhưng mà đây là cái bàn phím nó không giống với đa số các bàn phím khác. Mình biết trên thị trường cũng có các cái bàn phím không dây, nhưng mà đây là một trong những cái bàn phím mà mình thấy rất hấp dẫn và sẽ có cái giá trị sử dụng trên mức giá rất cao. Đây là bàn phím có cái tên là Keytron. Tên hãng là Keytron. Có lẽ là mình đọc sai thôi, nhưng mà mình nghĩ rằng đọc như này nó cũng dễ hiểu đối với người Việt Nam. Keytron K2 Bluetooth Mechanical Keyboard. Cái bàn phím này thì mình mượn ở Silicon Z. Nếu các bạn muốn quan tâm và đặt hàng một chiếc thì mình sẽ để một cái link ở phần mô tả video. Silicon Z họ là một cái gọi là chuỗi cửa hàng bán nhiều đồ với mức giá rất hấp dẫn, giống như kiểu dạng mass drop ấy. Anh em có thể đến đặt hàng và khi nào cái đơn hàng cảm giác đủ lớn rồi thì họ sẽ lấy được cái mức giá rất là rẻ và bắt đầu nhập hàng cho mọi người. Thì cái bàn phím này là một trong những cái sản phẩm như vậy, với cái mức giá thấp nhất bắt đầu từ 1,5 triệu đồng và mới 1,5 triệu đồng các bạn có những cái gì? Hãy cùng nhau tìm hiểu ngay sau intro. Đầu tiên chúng ta hãy cùng nhau nói về cái layout, tức là cái thiết kế cơ bản của bàn phím này. Đây là bàn phím một cái kiểu dạng gọi là thankless, nhưng mà thiết kế kiểu dạng compact hơn. Chính xác của nó là 84 nút, họ bỏ đi khá số nút mà vẫn để lại hàng phím F cũng như là home, pedal, mũi tên. Nó không giống như phím kiểu dạng là 60 key ấy, phím 60 nút ấy, thì nó rất là bí mà các bạn phải dùng nút function để dùng nút F, hoặc là dùng nút pedal hay delete hay là mũi tên đều phải dùng function. Thì mỗi bàn phím kiểu dạng 84 này nó sẽ hợp lý hơn, là nó gọn hơn so với thankless nhưng mà lại tiện lợi hơn so với 60 key. Mã của bàn phím này là Keytron K2, tên đầy đủ là Keytron K2 Wireless Mechanical Keyboard. Và đương nhiên made in China rồi, để chúng ta có sản phẩm mức giá rẻ, nhưng mà đừng coi thường hàng Trung Quốc. Với cái phiên bản cao cấp nhất này thì đáy sẽ làm từ nhựa và tất cả khung làm từ nhôm. Chúng ta có cái phần kickstand ở dưới để cho bàn phím nó cao lên. Các bạn có đệm cao su. Về keycap thì chúng ta có chất liệu ABS Double Shot, tương đối là mỏng nhưng mà vẫn không ảnh hưởng nhiều đến cảm giác gõ, bởi vì bên dưới chúng ta có switch của Gateron. Nếu các bạn có xem cái video trước kia mình nói là bàn phím cơ là cái gì này và phân tích về các cái switch của bàn phím cơ, hay là xem mình livestream các thứ, thì mình rất là thích cái switch của Gateron. Thậm chí nếu mà switch Gateron cái loại tốt ý, thì cái cảm giác gõ nó còn ngon hơn cả Cherry, nên chúng ta đừng coi thường switch của Gateron. Và cái phiên bản Keytron K2 này thì nó có nhiều loại switch khác nhau, từ brown, từ red, từ blue, chỉ không có black thôi. Black thì dành cho các bạn tay trâu. Thì Gateron gõ rất là ngon. Và cái phiên bản cao cấp này với mức giá là 1.790.000. Đấy là nghe kiểu cao cấp mà chỉ có 1.8 triệu. Một cái phím cơ như thế này mà chỉ có 1.8 triệu thì cũng không hẳn là cái mức giá cao cấp. Mức giá bình dân, trải nghiệm cao cấp. Rồi, thứ nhất chúng ta có 84 key này, cái cáp ABS Double Shot này, có vỏ làm bằng kim loại này, thì còn cái gì nữa để xứng đáng với mức giá 1.8 triệu? Đấy, switch Gateron gõ ngon. Chúng ta có LED RGB. Đúng đấy anh em ạ, với cái mức giá 1.8 triệu các bạn có LED RGB từng phím một và rất nhiều hiệu ứng khác nhau. Và cái bàn phím này thì không cần bất kỳ phần mềm gì cả, các bạn hoàn toàn để thay đổi hiệu ứng bằng cách bấm nút function và điều khiển ở trên này. Một điểm hay ho nữa của nó, ngoài LED RGB ra là nó có pin. Có pin để làm gì? Bởi vì nó là bàn phím không dây. Thường thì anh em mình dùng bàn phím sẽ có cái dây cắm ở trên này, nhưng mà cái chiếc Keytron K2 này thì nó lại cắm cáp ở bên trái. Và cổng cắm cáp là cổng Type-C, rất xịn sò, không còn micro nữa rồi. Và bên cạnh chúng ta có hai cái nút để chuyển. Thứ nhất là chúng ta sẽ chuyển giữa chế độ Windows và Mac OS. Và thứ hai là chuyển giữa chế độ bật, tắt hoặc là Bluetooth. Rất là hay đúng không nào? Thì nếu các bạn để cái chế độ off thì bàn phím nó tắt thôi, và nó sẽ chuyển sang chế độ dùng cáp. Còn nếu gạt lên on tức là Bluetooth thì các bạn có thể kết nối giữa 3 thiết bị khác nhau bằng cách bấm function và giữ nút 1, 2 hoặc 3. Nếu bấm nút function giữ 1 trong vòng 3 giây sẽ bắt đầu bật chế độ pairing và bạn có thể kết nối. Thì tức là các bạn có thể kết nối với 3 thiết bị một lúc, một chiếc laptop, một chiếc máy tính bảng, một chiếc điện thoại. Nhưng mình làm đây chiếc OnePlus 1 với kết nối Bluetooth là thiết bị 1 và bạn có thể chuyển qua chuyển lại. Chúng ta có những cái thứ đó và mức giá chỉ là 1,8 triệu thì mình thấy đây là cái kèo rất thơm, rất thơm. Mình sẽ tổng hợp lại nhá. Các bạn có vỏ làm từ nhôm, có LED RGB, có keycap ABS Double Shot, các bạn có switch của Gateron không tệ một chút nào với đầy đủ red, brown và blue. Các bạn có pin 4000 mAh ở bên trong, pin rất trâu. Đây là dung lượng pin gần như là lớn nhất trong tất cả bàn phím Bluetooth mà mình biết. Chúng ta có kết nối Bluetooth này, có khả năng cắm dây cổng USB Type-C và có đầy đủ support cho cả Windows và Mac OS. Chưa hết là còn cái này nữa.
Đây là những cái nút mà các bạn có thể dùng để thay ra bàn phím. Chúng ta có nút Windows, có nút Control, có nút Alt. Bởi tại sao trên bàn phím này nó có những cái nút mà dành cho Mac OS, với nút Option này, nút Command này, thì các bạn có thể thay ra để sử dụng với hệ điều hành Windows cho cái nút nó hợp mắt. Rồi, tóm lại là tính năng rất là xịn này, dùng Bluetooth này, Android dùng được, Windows dùng được, Mac dùng được này, LED RGB này, vỏ nhôm này. Vậy còn cảm giác gõ ra làm sao? Cái bàn phím mình nhận được ở bên Silicon Z gửi cho mình thì đây không phải là cái phiên bản Red, mình thích Red, đây là Brown. Thì mình không thiện cảm mấy, nhưng mà thực sự lại gõ lại khá là ngon. Cái cảm giác của bàn phím này nó chắc nịch, nó nặng và nó chắc, và gần như không có độ uốn cong, dù sao vỏ làm từ kim loại và gõ cực kỳ chắc chắn. Stab làm rất tốt, các cái nút stabilizer làm rất tốt. Mình không muốn nói là xuất sắc nhưng mà rất tốt so với mức giá của nó. Và nếu các bạn muốn cái bàn phím này có cảm giác gõ ngon hơn thì các bạn hoàn toàn có thể mua một set keycap PPT Double Shot dày hơn về thay vào thì đảm bảo gõ rất là đầm. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái phần gọi là typing test để các bạn cùng nhau hưởng thụ cái tiếng của bàn phím này. Và đó là âm thanh phát ra từ bàn phím Keytron K2. Video hôm nay theo như mình thấy là chỉ dừng lại ở đây thôi. Mình sẽ tổng kết lại, đây là chiếc bàn phím cực kỳ ngon dành cho anh em đang cần một chiếc bàn phím không dây. Và nếu các bạn đang dùng máy tính để bàn ở nhà chẳng hạn mà bạn cảm giác rằng dây dựa nó lằng nhằng quá thì hãy mua một cái đầu USB nhỏ nhỏ xinh xinh mà để thu phát Bluetooth ấy, thì có thể dùng được cái bàn phím này không dây rất là tiện lợi. Còn nếu anh em chơi game thì vẫn nên cắm cáp vào, và cọng cáp của Keytron tặng kèm rất là hay. Đây là cọng cáp một đầu Type A và một đầu Type C với cục chống nhỡ rất là to, và cổng Type C này thì được làm kiểu góc vuông để cắm vào bên cạnh đỡ vướng tay. Ngoài cái này ra thì chúng ta còn được tặng kèm một cái key puller dạng dây sắt như vậy để có thể kéo những cái key dài rất là đầy đủ. Chưa kể là tặng kèm một keycap nữa. Thì mình thấy rằng với cái mức giá 1.790.000 cho phiên bản này là rất thơm rồi. Ngoài ra các bạn còn muốn rẻ hơn, các bạn có thể chọn phiên bản thấp hơn. Ví dụ như phiên bản màu LED đơn và cái phần housing, phần viền này làm bằng nhựa, thì nếu các bạn không cần RGB hoặc không cần vỏ nhôm, có thể mua phiên bản kia với mức giá chỉ đến quanh 1,4 triệu mà thôi. Và đó là chiếc Keytron K2 mình mượn tại Silicon Z. Nếu anh em muốn đặt hàng thì check link dưới phần mô tả video, mình sẽ để ngay bên dưới cũng như là top comment. Còn nếu thấy video thú vị hữu ích thì nhớ lại một like, subscribe các thứ để chúng ta gặp lại nhau trong các video khác. Và mình là Cắm Lợn. Xin chào anh em và hẹn gặp lại. Bye bye.